Ngày 12 tháng 1 năm 2022, vụ các vấn đề đại dương, môi trường và khoa học quốc tế Bộ Ngoại giao Mỹ công bố tài liệu 47 trang về giới hạn các vùng biển số 150, bác bỏ tất cả các yêu sách phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông, trong đó bao gồm những yêu sách chủ quyền và yêu sách lịch sử trái pháp luật mà Bắc Kinh đưa ra. Báo cáo số 150 thể hiện chi tiết quan điểm của Washington đối với những yêu sách phi pháp của Trung Quốc trong khu vực Biển Đông và khẳng định những yêu sách này hoàn toàn không có cơ sở theo luật pháp quốc tế. Cụ thể là, về yêu sách chủ quyền đối với các thực thể trên biển, Mỹ cho rằng Trung Quốc đã yêu sách chủ quyền đối với gần 200 thực thể ở Biển Đông, vốn chìm dưới mặt biển và nằm ngoài giới hạn hợp pháp của lãnh hải của bất kỳ quốc gia nào. Những yêu sách như vậy không phù hợp với luật pháp quốc tế, theo đó các thực thể chìm không phải là đối tượng của một yêu sách chủ quyền hợp pháp hoặc không có khả năng tạo ra các vùng biển như lãnh hải. Về đường cơ sở thẳng, Mỹ khẳng định Trung Quốc đã vẽ hoặc khẳng định quyền được vẽ các đường cơ sở thẳng bao quanh các đảo, vùng nước và các thực thể chìm trong các vùng không gian đại dương rộng lớn ở Biển Đông. Không có nhóm nào trong số 4 nhóm đảo mà Trung Quốc yêu sách chủ quyền ở Biển Đông đáp ứng các tiêu chí địa lý cho việc sử dụng các đường cơ sở thẳng theo UNCLOS 1982. Ngoài ra, không có một quy chế tập quán quốc tế đặc biệt nào ủng hộ quan điểm của Trung Quốc rằng nước này có thể xác định các đường cơ sở thẳng bao quanh các nhóm đảo. Về các vùng biển, Trung Quốc khẳng định các yêu sách chủ quyền đối với nội thủy, lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thêm lục địa dựa trên việc coi mỗi nhóm đảo trên Biển Đông mà nước này yêu sách chủ quyền là một thực thể đơn nhất. Điều này không được pháp luật quốc tế cho phép. Trong các vùng biển này, Trung Quốc đã đưa ra nhiều yêu sách về quyền tài phán không phù hợp với luật pháp quốc tế. Về quyền lịch sử, Trung Quốc khẳng định có các quyền lịch sử ở Biển Đông. Yêu sách này không có cơ sở pháp lý và được Trung Quốc khẳng định mà không có bất kỳ diễn giải cụ thể nào về bản chất của các quyền lịch sử đã yêu sách. Tất cả những cái yêu sách đó, đấy là sự vi phạm đối với quy định của Công ước Luật Biển năm 1982. Và trong báo cáo thì Mỹ ở đây chỉ ra là trên nền tảng pháp lý thì những cái tuyên bố, những cái yêu sách của Trung Quốc là bất hợp pháp, là không có ý nghĩa đối với các quốc gia trong khu vực, không có hiệu lực đối với các quốc gia trong khu vực cũng như là các quốc gia khác. Và vì vậy tôi nghĩ là cái báo cáo của Mỹ thì có một ưu điểm, đấy là đề cập các vấn đề một cách toàn diện, một cách là cụ thể. Còn các quốc gia thì tôi nghĩ rằng là họ cũng đã nắm bắt được tất cả những cái vấn đề đó rồi. Cho nên là đương nhiên là một cái báo cáo nghiên cứu như vậy, mang tính tổng thể như vậy thì nó cũng sẽ làm cái công cụ hỗ trợ, nó cũng chỉ ra những vấn đề pháp lý hiện nay đang nổi cộm ở Biển Đông. Phản ứng về báo cáo số 150 của Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân phát biểu trong buổi họp báo thường kỳ của nước này hôm 13 tháng 1, không đưa ra được các lập luận mới mà chỉ tiếp tục nhắc lại những lập luận lâu nay, cho dù những lập luận này đã bị tòa trọng tài vụ kiện Biển Đông giữa Philippines và Trung Quốc bác bỏ để bào chữa cho các yêu sách phi pháp của Bắc Kinh ở Biển Đông và nhắc lại các cáo buộc cho rằng báo cáo của Mỹ đã bẻ cong luật pháp quốc tế, thay đen đổi trắng, gây rối loạn tình hình khu vực. Ngay sau khi Mỹ công bố báo cáo số 150, nhiều hãng thông tấn báo chí lớn đồng loạt đưa tin về sự kiện này. Trích dẫn phát biểu của chính giới, các học giả bình luận và phân tích về báo cáo, đa số các chuyên gia có những phản ứng tích cực, đánh giá đây là một báo cáo đầy đủ, chi tiết về các yêu sách phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông. Các tài liệu được nêu trong báo cáo sẽ rất hữu ích trong việc giúp củng cố hơn nữa vị thế của các nước ASEAN trong cuộc đàm phán với Trung Quốc. Báo cáo đã giải thích rõ ràng về những cách thức chủ yếu Trung Quốc đã đưa ra các yêu sách biển của mình ở Biển Đông vượt quá mức mà các nước ASEAN có thể chấp nhận. Những nghiên cứu này dựa trên những bằng chứng cụ thể và được lập luận rõ ràng. Đây sẽ là các tài liệu tham khảo tiêu chuẩn cho các cuộc hội thảo trong tương lai về tính hợp pháp của các tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc ở Biển Đông. Đây là một bước phát triển to lớn cho những cái gọi là thực tiễn của Trung Quốc và coi đó là tấm gương phản chiếu của luật pháp quốc tế. Mỹ đã mở đường cho các hành động pháp lý khác của các nước đồng minh hoặc nhóm các thành viên ASEAN trực tiếp có liên quan đến Biển Đông. Cụ thể, báo cáo tái khẳng định quyền lịch sử là cụm từ vô nghĩa về pháp lý. Washington có thể muốn xuất bản nghiên cứu mới để nhắc nhở Trung Quốc và cộng đồng quốc tế về các nguyên tắc của UNCLOS.
cũng như về kết quả của phán quyết tòa trọng tài mà Trung Quốc bỏ ngoài tai từ năm 2016 tới giờ, báo cáo 150 có thể tăng cường vị thế của những nước ASEAN đang cảm thấy lo ngại trước yêu sách của Bắc Kinh. Đây là lần thứ hai Mỹ đưa ra nhận định về yêu sách của Trung Quốc so với báo cáo số 143 công bố năm 2014 về yêu sách đường 9 đoạn. Báo cáo lần này đã phân tích toàn diện các yêu sách của Trung Quốc theo luật pháp quốc tế UNCLOS 1982 và đi đến kết luận rõ ràng là yêu sách chủ quyền và quyền tài phán của Trung Quốc trên toàn bộ Biển Đông là phi pháp, trên cơ sở đối chiếu các quy định của pháp luật quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982. Cùng với báo cáo 150, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đã công bố một phụ lục 98 trang khẳng định các thực tiễn quốc tế mà Trung Quốc viện dẫn cũng hoàn toàn không có căn cứ. Với việc công bố báo cáo, Mỹ kêu gọi Bắc Kinh ngừng các hoạt động mang tính cưỡng ép và phi pháp ở vùng biển này, đồng thời nhấn mạnh rằng những tuyên bố này làm suy yếu nghiêm trọng pháp quyền ở các đại dương và nhiều điều khoản của luật pháp quốc tế được phản ánh trong UNCLOS 1982. Việc Mỹ công bố báo cáo 150 cho thấy việc đảm bảo trật tự pháp lý quốc tế, thượng tôn pháp luật ở Biển Đông tiếp tục là mối quan tâm của cộng đồng quốc tế, trong đó có các nước lớn như Mỹ. Cái báo cáo này ấy, nó là một cái sự thể hiện một cách trực diện đối với quan điểm của Mỹ về tình hình ở Biển Đông. Thực ra thì Mỹ vẫn luôn giữ quan điểm là không can thiệp vào tranh chấp của các bên, nhưng một trong những yêu cầu đặt ra không chỉ đối với Mỹ mà đối với tất cả quốc gia, đó là anh phải hành xử tất cả các cái tuyên bố, các cái yêu sách của một quốc gia ven biển thì phải tuân thủ pháp luật quốc tế. Đặc biệt là thể hiện trong Công ước Luật Biển năm 1982. Cùng chia sẻ về tầm quan trọng của việc bảo vệ thượng tôn pháp luật trên biển và ghi nhận tính phổ quát toàn vẹn của UNCLOS 1982 đối với mọi hoạt động trên các vùng biển và đại dương, Việt Nam đã có phát biểu chính thức về sự kiện này. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh, Việt Nam ghi nhận việc Bộ Ngoại giao Mỹ công bố báo cáo số 150 về các ranh giới biển, với lập trường rõ ràng và nhất quán về chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa và các vấn đề Biển Đông. Việt Nam luôn phản đối và không chấp nhận mọi yêu sách liên quan không phù hợp với luật pháp quốc tế bao gồm UNCLOS 1982. Đồng thời, Việt Nam kiên quyết, kiên trì thực hiện các biện pháp phù hợp với luật pháp quốc tế để bảo vệ các quyền, lợi ích hợp pháp ở Biển Đông. Việt Nam một lần nữa đề nghị các bên liên quan tôn trọng chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam ở Biển Đông, tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý, có đóng góp tích cực và thực chất nhằm duy trì hòa bình, ổn định, bảo vệ an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, tính toàn vẹn của UNCLOS và trật tự dựa trên luật lệ.